Xin chào tất cả các anh em trong ngành nhôm kính. Ngày hôm nay thì tôi đã về với thành phố Thái Nguyên để lắp đặt cho anh Long một dàn máy làm cửa nhôm, bao gồm một con máy cắt hai đầu 08 Poly line dây Cura. Trên màn hình anh em đang nhìn thấy đây là một con máy cắt hai đầu 08 mang thương hiệu Megatech của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Công suất của mỗi đầu máy là 2,2 kW, hai đầu là 4,4. Máy được trang bị lưỡi cắt Wagen với đường kính là 450. Đường dây của máy là đường dây phi 40 rất là to, dây đặc, rất là chắc chắn. Thước inox nẹp nhôm và bảng điều khiển chuyển được hai góc là góc 45 và góc 90 độ. Tiếp theo là một con giới thiệu với anh em, đây là một con máy phay đầu đố mang thương hiệu Factor của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Motor của máy là 3 kW và bảng điều khiển ở đây đã được chuyển hóa hết sang tiếng Việt. Tiếp theo đó là một con máy khoan khóa mới nhất. Vâng. Motor của máy là motor 2,2 kW. Anh em ai có nhu cầu mua máy thì xin vui lòng liên hệ với số điện thoại được ghi trên màn hình. Xin cảm ơn anh em.